身为炎盟盟主的萧炎，其威名早已响彻，看到了被魂殿所囚禁的药老。寻找天山血潭的过程中，萧炎偶遇被围攻，在这里又将会获得何种机遇呢？ Rất nhanh, trong khi chữa trị cho Kim Thạch, Tiêu Viêm hỏi thăm Kim Cốc một chút thì biết được cổ tộc là một tồn tại mà khắp cả Trung Châu, cho dù là hồn điện, đan tháp cùng tam đại gia tộc viễn cổ ma thú cũng phải kiêng dè. Điều này cũng bởi cổ tộc có được truyền thừa huyết mạch đấu đế. Nghe vậy, Tiêu Viêm kinh ngạc, ngay lập tức anh ấy lại hỏi tiếp, thanh âm vang lên nói: Kim Thạch tiền bối có biết cổ tộc hiện ở nơi nào không? Bọn họ ở Trung Châu Đông Vực, thế nhưng chân chính vẫn là ở tại cổ giới. Cổ giới này do một vị đại cường giả đạt tới đấu thánh của cổ tộc xây dựng. Về phần tiến nhập vào cổ giới như thế nào, ta cũng không biết. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu, hướng mắt về phía xa, anh ấy lẩm bẩm nói: trước tiên là cứu lão sư, sau đó sẽ đến cổ tộc, mặc kệ bọn họ cường đại đến mức nào, cuối cùng cũng chỉ là nhân loại mà thôi. Thời gian qua đi, không lâu sau, Kim Thạch rốt cuộc cũng được Tiêu Viêm trợ giúp hoàn thành quá trình khu trừ hỏa độc. Lúc này, ở bên trong căn tròi nhỏ, nhìn hai vị lão nhân trước mắt, anh ấy nói: đại hội chuẩn bị bắt đầu, ta phải mau chóng xuất phát. Đây là thuốc trừ độc cùng đan dược, trong vòng 2 tháng nữa, hỏa độc sẽ hoàn toàn được khu trừ. Tiêu Viêm tiểu huynh đệ, nếu sau này gặp phiền toái, có thể tới Thiên Mục Sơn tìm ta. Ở đây, cho dù là Phí Thiên cũng không dám đụng tới. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu. Ngay sau đó, anh ấy liền hướng về phía hai vị lão nhân kia, hướng quyền đa tạ. Làm xong, anh ấy liền xoay người rời đi khỏi nơi này. Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại đỉnh núi Phong Lôi Sơn, nơi Phong Lôi Đông Các tọa lạc. Nhìn về phía xa, Tiêu Viêm nhìn thấy rất nhiều con thuyền đang lơ lửng giữa không trung, nơi đây đã trở nên rất náo nhiệt. Không chậm trễ, Tiêu Viêm liền lấy chiếc mặt nạ đeo vào, rồi thân hình khẽ động, anh ấy lập tức phóng người xuống bên dưới. Thời gian qua đi, Tiêu Viêm với chiếc mặt nạ cùng áo bào che kín người rất nhanh đã xuất hiện ở tại nơi kiểm tra phía cổng ra vào. Đảo mắt một lượt, bất chợt Tiêu Viêm nhìn thấy Phí Thiên thân hình đang lơ lửng giữa không trung, xung quanh hắn một đám đệ tử đang kết thành trận hình. Thấy thế, Tiêu Viêm khẽ kéo chiếc áo che mặt xuống và nhanh chóng đi qua. Đến khi vào vị trí trung tâm, chọn một chỗ trống, Tiêu Viêm cũng liền ngồi xuống. Không lâu sau, trong lúc Tiêu Viêm đang suy nghĩ, thì phía xa, thân ảnh của Lôi Tôn Giả cùng Phượng Thanh Nhi cũng xuất hiện. Thấy vậy, mọi người không khỏi xôn xao, nhìn toàn trường một hồi. Sau đó, Lôi Tôn Giả cũng đi tới hàng ghế ở vị trí cao nhất rồi ngồi xuống. Bất chợt, nhìn về phía trước, thanh âm lão ta vang lên nói: Kiếm Tôn Giả, lão gia hỏa ngươi lúc nào cũng tới sớm nhất. Theo thanh âm kia chấm dứt, từ trong hư không, một đạo thân ảnh già nua đạp kiếm xuất hiện, đi bên cạnh ông, Đường Ưng cũng chậm rãi bước ra. Nhìn thấy Kiếm Tôn Giả, mọi người cũng phải xì xào bàn tán. Thế nhưng, ngay khi Kiếm Tôn Giả đi tới ghế ngồi, thì một thanh âm vang lên nói: Kiếm lão đầu vẫn giữ tính tình khó chịu như xưa, xem ra đối với trận tỉ thí năm đó vẫn còn ghi hận trong lòng đấy mà. Dứt lời, Hoàng Tuyền Tôn Giả với gương mặt đen trắng giận theo Vương Trần cũng chậm rãi đi tới. Nghe vậy, Kiếm Tôn Giả cười nhẹ nói: năm đó, lão phu vận khí kém một chút mới bại vào tay hắn, so với kẻ không đỡ nổi trăm hiệp khá hơn không ít, có phải không, Hoàng Tuyền Tôn Giả? Nghe vậy, tên kia mặt liền biến sắc. Tuy nhiên, chưa để hắn kịp đáp lại thì từ trên trời cao, một luồng ánh sáng chói mắt đột nhiên lóe lên. Ở bên trong đó, thân ảnh của Phong Tôn Giả bên cạnh là Mộ Thanh Loan cũng chậm rãi lăng không tiến về phía trước. Nhìn ba vị tôn giả đã tề tựu trước đó, Phong Tôn Giả cũng liền hướng quyền chào hỏi. Phía xa, nhìn Phong Tôn Giả xuất hiện, Tiêu Viêm tâm tình bất chợt dao động nhẹ, trên miệng lẩm bẩm nói: người này chính là Phong Tôn Giả sao? Theo ánh mắt của Tiêu Viêm nhìn về phía xa, sau vài lời chào hỏi, 4 vị tôn giả rất nhanh đã ngồi xuống vị trí trung tâm trước toàn trường. Sau một hồi, Lôi Tôn Giả chậm rãi tiến lên, hai tay dang rộng, thanh âm vang lên nói: hôm nay, Phong Lôi Các đứng ra tổ chức tứ phương các đại hội, cảm tạ mọi người đã đến cổ vũ. Lần này, số người tham gia có tổng cộng 53 người, vẫn quy củ cũ, lấy hội chiến để tuyển chọn, đến khi dự sân chỉ còn 8 người mới thôi. Bây giờ, tất cả người dự thi cùng tiến lên sân đấu đi. Thanh âm Lôi Tôn Giả vừa dứt, trên quảng trường liền vang vọng một trận tiếng động xé gió, từng đạo thân ảnh trẻ tuổi thoáng hiện vào trường đấu, đồng loạt tản ra bốn phía quảng trường, nhìn chăm chăm lẫn nhau, duy trì cảnh giác. Lần này, 4 cái tên mạnh nhất cũng có mặt, ánh mắt bọn họ không ngừng đảo qua đảo lại. Hiển nhiên, cuộc chiến này bọn họ đã chờ từ lâu. Trên đài cao, ba vị tôn giả thấy sự xuất hiện của đám người Mộ Thanh Loan và Phượng Thanh Nhi, bọn họ cũng khẽ bàn tán một chút. Theo ánh mắt của họ nhận định, Phượng Thanh Nhi vẫn là mạnh nhất, người này không hổ là nhân tài của Phong Lôi Các. Còn trên khán đài, Tiêu Viêm khẽ đảo mắt nhìn về đám người kia một lượt, chậm rãi quan sát khắp quảng trường. Bất chợt, trong số đám người kia, Tiêu Viêm nhìn thấy một người quen, đó chính là Lâm Diễm. Nhìn thấy người bạn của mình, Tiêu Viêm trên miệng khẽ cười nhẹ. Xem ra trong mấy năm qua, tên này cũng có đột phá. Cuối cùng, nhìn qua một lượt, Tiêu Viêm liền hướng ánh mắt về phía 4 vị tôn giả.
Theo ánh mắt anh ấy nhìn ra xa, trên đài cao, Lôi Tôn giả thanh âm rất nhanh đã vang lên nói: "Nếu đã đông đủ, đại hội chính thức bắt đầu." Lời của ông vừa dứt, giữa sân, đám người kia đã liền động thủ, một màn hỗn loạn diễn ra. Trong sân đấu, đấu khí giao nhau cùng với thanh âm đao kiếm đụng nhau chát chúa không ngừng vang lên. Có một số người thực lực yếu ớt đã bị thương, đành phải ngậm ngùi rời trường đấu. Có thể nói, tình hình giữa sân quá mức hỗn loạn, đề phòng được phía trước lại phòng không được mặt sau, bốn phương tám hướng khắp nơi đều là địch nhân. Hỗn loạn kéo dài không đến 10 phút thời gian, số lượng người ở đây đã giảm nhanh chóng. Ở trên khán đài, nhìn Lâm Diễm, Tiêu Viêm thấy thân pháp của bạn mình. Anh ấy hiểu, chắc chắn trong thời gian vài năm vừa qua, người này đã có kỳ ngộ. Thế nhưng, đang trong lúc Tiêu Viêm chăm chú quan sát Lâm Diễm, anh ấy bất chợt phát hiện Vương Trần đã nhắm tới hắn. Chỉ trong tích tắc, khi Lâm Diễm đang cùng một tên giao đấu thì ở phía sau, Vương Trần đã quỷ dị lao tới. Sau đó, đoản đao trong tay hắn đã lao về phía Lâm Diễm và kề lên cổ anh ta. Thế vậy, Lâm Diễm hô lớn nói: Ngừng, ta nhận thua. Nghe thế, Vương Trần ở phía sau vẫn không dừng lại, hắn ta định một đao đoạt mạng Lâm Diễm. Rất may, đúng vào lúc ấy, từ trên đài cao, thân hình Tiêu Viêm như tia chớp đã liền lao xuống phía dưới, đánh bay con dao găm từ tay Vương Trần ra xa. Sau đó, thân hình anh ấy cũng liền chắn trước người Lâm Diễm. Thế vậy, cái tên Lâm Diễm ngơ ngác, kể cả những vị tôn giả trên đài cao cũng vậy. Rất nhanh, vừa khi Tiêu Viêm xuất hiện, hơn chục tên cường giả của Phong Lôi Các đã lao ra, bao vây anh ấy và Lâm Diễm ở bên trong. Thấy thế, ở vị trí trung tâm, thanh âm Lôi Tôn giả vang lên nói: "Kẻ tới là ai? Vì sao quấy nhiễu đại hội tiến hành?" Nghe vậy, Tiêu Viêm đáp: "Quy củ của đại hội, một khi nhận thua thì không thể hạ sát thủ. Nhưng lúc trước, tên kia không thèm để ý đến quy tắc ra tay với người này. Các vị không hỏi hắn, tại sao lại hỏi ta?" Phía sau, Vương Trần cười mỉa mai nói: "Một tên phế vật dựa vào vận khí đến được đây mà thôi. Ta thích thì lấy mạng, có gì mà không được." Người của Hoàng Tuyền Các xem ra cũng chỉ có vậy. Người có thể đi đến hiện tại cũng chỉ là dựa vào danh tiếng của Hoàng Tuyền Các mà thôi. Hoàng Tuyền Các chưa đến lượt ngươi bàn luận. Ngươi là đệ tử của ai? Dạy ra một tên cuồng ngạo như ngươi, hẳn lão sư của ngươi cũng phải có chút bản lĩnh. Đa tạ Hoàng Tuyền tôn giả đã quan tâm, ta chỉ luận sự mà thôi. Việc lúc trước hẳn 4 vị tôn giả ngồi đây đều thấy rồi, chắc các vị đều hiểu ai đúng ai sai. Miệng lưỡi lợi hại, Lôi tôn giả, giải quyết nhanh phiền toái nhỏ này đi, đừng để chậm trễ đại hội diễn ra. Nghe thế, Lôi tôn giả cười nhẹ. Sau đó, ông liền hướng về phía Phong tôn giả và Kiếm tôn giả nói: "Hai vị cảm thấy chuyện này nên làm như thế nào?" "Ta thấy nên dựa theo quy củ làm việc, bất cứ kẻ nào cũng đều phải phạt nặng. Người này vi phạm lần đầu, phạt 50 lui trượng rồi đá khỏi lui sơn." Nghe thế, Phong tôn giả đáp: "Ta thấy sai lầm không phải tại hắn, xử phạt lung tung sẽ khiến Lôi tôn giả mang tiếng bất công." Bên cạnh, Kiếm tôn giả hưởng ứng nói: "Phong tôn giả nói không sai, ta thấy mỗi bên lùi một bước, cứ để hắn rời đi, đại hội tiếp tục tiến hành, thế nào?" "Được, ta sẽ cho tiểu tử này một cơ hội, bất kể thắng thua, hắn ta vẫn có thể mang theo bằng hữu bình an rời đi." Nghe thế, Vương Trần đắc ý nói: "Nếu không dám ứng chiến thì dập đầu 3 cái về phía sư phụ ta, nếu không đừng mong rời khỏi." Phía đối diện, nhìn tên kia kiêu ngạo như vậy, Tiêu Viêm liền chậm rãi bước về phía trước, thanh âm lạnh lùng đáp: "Tới đi." Đến đây thì hết tập 102/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.